Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi đến Dược Sơn Trang, Từ Dương không làm gì quá đáng, hắn chỉ muốn nói là tới mời tất cả luyện dược sư về tông môn luyện đan cho hắn mà thôi. Tuy nhiên đám người này không phục, bởi vậy hắn đã tự mình tham gia một cuộc thi luyện chế đan dược. Trong thời gian một nén nhang, luyện dược sư nào có thể luyện chế ra đan dược có phẩm chất cao nhất thì tính là người chiến thắng. Chu Thiên vốn nghĩ rằng so về luyện đan thì Dược Sơn Trang của lão nhận thứ hai, há còn có ai dám nhận mình là thứ nhất. Lão căn bản không nghĩ mình sẽ thua cuộc. Thế nhưng, nhìn đám đệ tử của Thiên Lam Tông vô cùng tự tin về lão tổ của mình. Hơn nữa, hắn ta chỉ là một tên luyện khí kỷ, trong lòng ông có chút bất an, không biết Từ Dương muốn giở trò gì. Chu Thiên nhìn thế nào cũng không ra tu vi của hắn, chỉ là luyện khí kỷ mà thôi. Nếu bọn họ thua cuộc, thật sự phải nghe theo sự sắp xếp của tiểu tử Thiên Lam Tông hay sao? Nghĩ đến đây, lão vội trấn an lại tinh thần. Đứng ở giữa quảng trường, lúc này lão lớn tiếng hô lên, cuộc thi bắt đầu. Nhiều thí sinh khác đã bắt đầu dục dịch luyện chế đan dược. Chu Thiên gật đầu, trên mặt lộ ra nụ cười vui vẻ. Những người này đều không khiến lão thất vọng, chỉ cần bọn họ dùng tốc độ như nước chảy mây trôi này luyện chế, chắc chắn sẽ không xuất hiện sai lầm. Lão quay qua phía Từ Dương, trong lòng dâng lên một cỗ cảm giác khó chịu. Tên tiểu tử kia vẫn luôn bày ra cái bộ dạng tiêu sái bất cần đời, không biết hắn có thật sự làm nên trò trống gì không. Thời gian chậm chậm trôi qua, nén nhang đã cháy hết phân nửa. Lúc này, Từ Dương mới bắt đầu luyện chế, cánh tay nâng lên, tất cả đan dược xung quanh hắn lần lượt xoay tròn trên không trung. Ngay sau đó, nương theo từng động tác hắn luyện hóa ra, những nguyên liệu kia đã hòa quyện lại với nhau, không khó để có thể nhận ra đan dược đã thành hình. Lúc này, đám đệ tử Thiên Lam Tông vô cùng cao hứng, bọn họ chuẩn bị sẵn tâm thế xem náo nhiệt. Trái ngược với bọn họ, đám người Dược Sơn Trang lúc này đã bắt đầu hoài nghi nhân sinh. Luyện đan không lô, điều này sao có thể xảy ra trên đời này cơ chứ? Sau đó, bọn họ thấy được một màn càng khiếp sợ hơn, hỏa diễm dần biến mất, mùi thơm đan dược đậm đà phiêu tán đến chóp mũi mọi người. Chẳng lẽ hắn lại có thể luyện chế thành công sao? Điều này thực nghịch thiên quá đi thôi. Không chỉ những người đứng xem, đám thí sinh lúc này cũng đã mắt chữ A một chữ O nhìn chăm chú Từ Dương. Thời gian cháy của nén nhang cũng sắp hết, Từ Dương khẽ nhếch môi, 10 viên đan dược trắng toát vững vàng rơi xuống tay hắn. 10 viên đan dược là 10 loại khác nhau, nên biết rằng mỗi một loại phương pháp luyện chế đan dược có trình tự, nhiệt độ không đồng nhất. Nhưng mà vừa rồi bọn họ nhìn thấy Từ Dương lại đồng thời luyện chế được 10 loại thuốc khác nhau cùng một lúc. Trình độ này đã vượt ra khỏi phạm vi nhận thức của bọn họ. Một số người ngây ngốc nhìn Từ Dương, ngay cả cái lò luyện đan nổ tung cũng không biết. Chỉ trong thời gian ngắn ngủi, 10 viên đan dược khác nhau lại xuất lò, những lò luyện đan sư khác đã hoàn toàn bị hấp dẫn. Bọn họ không luyện đan, ánh mắt nhìn Từ Dương chăm chú, xem rốt cuộc hắn đang làm gì. Chờ khi Từ Dương hoàn thành việc luyện chế 100 viên đan dược, luyện dược sư Dược Sơn Trang còn chưa luyện được viên nào. Trong đó, hơn một nửa số người lò luyện đan đều bị nổ tung. Thời gian cháy của nén nhang cũng hết, Từ Dương thu tay về thản nhiên nói, nhìn tình huống này, xem ra ta đã thắng. Chu Thiên chỉ biết cười khổ quay qua phía Từ Dương cúi đầu cung kính, đại nhân, người thắng. Từ Dương không để ý đến hắn mà nhìn về phía những luyện đan sư kia, lên tiếng, có chơi có chịu, bây giờ các ngươi lập tức xuất phát tới Thiên Lam Tông. Đối với chuyện này, Chu Thiên còn có thể nói gì được nữa, đánh nhau thì đánh, không lại không nói, bây giờ ngay cả luyện đan cũng bị người ta đè bẹp. Mặc dù rời tông có nghĩa là Dược Sơn Trang bị diệt phong, nhưng ở một khía cạnh nào đó cũng không hẳn là không tốt. Nếu rời tông để Thiên Lam Tông mà bọn họ biểu hiện tốt, có thể được Từ Dương truyền thụ một chút. Xem như tùy tiện chỉ điểm, bọn họ cũng có thể được lợi cả đời, dù sao Từ Dương cũng là một quái vật luyện đan. Ngày thứ hai, khi Từ Dương trở lại Thiên Lam Tông, toàn bộ tông môn đều trở nên sôi động, xa gần Tế Châu đều nghe tiếng Dược Sơn Trang đã lâu. Mà hiện tại, bọn họ muốn di chuyển toàn bộ đến tiến Thiên Lam Tông, cho nên người người đều đang suy đoán. Có lẽ đây không phải đơn giản chỉ di chuyển tông môn mà Dược Sơn Trang bị Thiên Lam Tông thâu tóm. Vốn dĩ lúc đầu những luyện đan sư kia còn có chút bất mãn, nhưng Từ Dương cũng quả thực rộng lượng. Không chỉ phát đan dược cho tất cả mọi người đều tăng tu vi lên tới trúc cơ kỳ đỉnh phong, mà hắn còn tự mình truyền lại đan phương luyện dược vô cùng thần thánh cho bọn họ, khiến tất cả đều cảm động không thôi. Chỉ trong thời gian ngắn, thực lực của Thiên Lam Tông tăng lên đáng kể. Đến đây thì cũng hết tập 24 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.